Tu tập bằng chọn thân tâm. Một con đường không vội, không tách rời đời sống. Chào bạn. Có những con người bước vào tu tập mà không bắt đầu bằng niềm tin, cũng không bắt đầu bằng khát vọng giác ngộ hay trở thành một ai đó khác. Họ bước vào bằng chính đời sống của mình, bằng những ngày làm việc thật, bằng những mỏi mệt thật, bằng cảm giác rằng mình không còn muốn sống hời hợt với những gì đang diễn ra trong thân và trong tâm. Con đường tu tập như vậy không mở ra từ thiền đường, nó mở ra từ thân thể đang căng, tâm trí đang phân tán và một câu hỏi rất lặng, rất người: mình đang có thật sự có mặt trong đời sống này không? Tu tập không bắt đầu từ ý muốn tu. Điểm rất rõ của một người tu tập bằng chọn thân tâm là họ không dùng tu tập để thoát khỏi đời sống, không dùng thiền để né tránh khó khăn, không dùng thực hành để làm dịu cảm xúc cho nhanh, không dùng tâm linh để khoác lên mình một căn cước mới. Tu tập ở đây bắt đầu từ những gì rất thật. Mệt là mệt, đau là đau, bối rối là bối rối, và có những giới hạn mà không cần che giấu. Không cố sửa mình cho đúng, chỉ dừng lại và nhìn rất rõ mình đang ở đâu. Chính sự trung thực này là nền đạo đức sâu nhất của con đường ấy. Thân đi trước tâm, chứ không phải ngược lại. Trong tiến trình này, thân không bị bỏ quên, thân không xem là chướng ngại, cũng không bị xem là thứ phải vượt qua. Bởi vì thân luôn biết trước, biết mệt trước khi tâm chịu thừa nhận, biết căng trước khi lý trí kịp đặt tên, và biết lạc nhịp trước khi lời nói kịp sửa. Người tu tập bằng chọn thân tâm, lắng nghe thân như lắng nghe một người thầy rất thầm lặng. Và khi thân được lắng nghe thực sự, tâm tự nhiên bớt bạo, trí tự nhiên bớt vội, và tỉnh thức không cần bị ép buộc. Tỉnh thức không đối lập với lý trí. Một hiểu lầm khá phổ biến là tu tập thì phải bớt lý trí. Nhưng trong tiến trình này, điều xảy ra lại rất khác. Tỉnh thức làm cho lý trí trong hơn, và lý trí giúp tỉnh thức đi vào đời sống được. Có những khoảnh khắc rất đẹp, rất lặng, khi không còn người quan sát, khi chỉ có việc đang diễn ra, khi thân tâm, việc không còn chia tách. Nhưng rồi, người này biết quay về với lý trí, để làm việc, để sắp xếp, để diễn đạt, để chịu trách nhiệm, không mắc kẹt trong trạng thái, không bám víu trải nghiệm. Đó là dấu hiệu của một sự tu tập đã chín. Hiểu rõ ranh giới giữa tỉnh thức và không hai. Trong tiến trình này, có một phân biệt rất tinh tế nhưng rõ ràng. Có tỉnh thức thì có cái biết. Có cái biết thì vẫn có thể còn nhị nguyên. Và khi ranh giới giữa cái biết và cái được biết tự tan đi, không hai xuất hiện. Nhưng điều quan trọng là không ai cố gắng ở trong không hai. Không hai không trở thành mục tiêu, nó chỉ đến khi không còn ai cố nắm, và cũng không ai ở đó mãi. Sau khoảnh khắc ấy, người tu tập quay về với tỉnh thức, với phân biệt cần thiết và với hành động đúng chỗ trong đời sống. Chính việc không bám vào không hai là dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy cái thấy ấy là trong và lành. Tu tập làm con người mềm hơn, không cao hơn. Một dấu hiệu rất quan trọng của tiến trình này là không sinh kiêu ngầm, không muốn sửa người khác, không cần ai công nhận mình đúng. Tu tập không làm con người cao lên, nó làm lòng người mềm ra. Mềm để lắng nghe hơn, mềm để bớt phán xét, mềm để nhạy với khổ đau, và mềm để cẩn trọng khi nói về những điều gọi là chân lý. Sự thiện lành ở đây không đến từ lý tưởng, mà đến từ việc không còn chống lại chính mình. Chia sẻ không phải để dẫn dắt, mà để mở không gian. Khi một người như vậy chia sẻ, họ không nói bạn nên tu thế này. Họ chỉ nói rất đơn giản, đây là điều đang xảy ra nơi tôi.
Và chính vì vậy, người nghe không bị kéo, không bị thuyết phục, không bị làm cho thấp hơn. Ai thấy mình trong đó thì bước tiếp, ai không thấy thì thôi. Đó là một kiểu chia sẻ có đạo đức, rất hiếm trong thời đại mà tâm linh thường đi kèm ồn ào. Ích lợi cho cộng đồng nằm ở chỗ nào? Ích lợi không nằm ở số người theo, không nằm ở độ sâu của khái niệm, cũng không nằm ở kỹ thuật. Ích lợi nằm ở chỗ này. Người ta thấy rằng tu tập có thể xảy ra ngay trong đời sống thật, với một con người rất bình thường, rất làm việc và rất chịu trách nhiệm. Điều đó trao cho cộng đồng một niềm tin đúng chỗ, một sự bớt cực đoan và một con đường có thể đi được. Lời kết: tu tập bằng chọn thân tâm không tạo ra một người tu đặc biệt. Nó chỉ trả lại một con người có mặt, sống trọn và biết dừng đúng lúc. Nếu con đường này có điều gì đáng để chia sẻ thì không phải vì nó cao mà vì nó thật và lành. Và trong một thế giới đầy những lời nói lớn, đôi khi chỉ cần một con người sống đúng nhịp của mình cũng đã là một sự cống hiến rất sâu rồi. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.